Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có những chiều thật mệt mỏi, coi xe inh ỏi, đường phố tấp nập, chỉ muốn chạy thẳng về nhà. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Xa rời những bộn bề của cuộc sống, hãy cùng anh tìm về những phố cổ, những làng quê thanh tịnh, bình yên, ngắm nhìn những ngôi nhà mộc mạc với mái ngói đỏ tươi, cây đang nghiêng mình tỏa bóng mát, những giếng nước sơn định đầy lá vàng rơi. Dù có đi bốn phương trời, cũng không nơi nào yên bình bằng quê nhà. Đơn giản, nhẹ nhàng, thuần khiết và rất đổi chân phương mà ai đi xa cũng phải nhớ về giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một vé trở về tuổi thơ. Nếu phố cổ trong nội thành được coi là lưu giữ dấu ấn của một Hà Nội 36 phố phường thì làng cổ Đường Lâm được coi là nơi lưu giữ những nét đẹp xưa cũ của Hà Nội ở ngoại thành. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Đi cùng anh theo quốc lộ 32 về hướng Sơn Tây, cách trung tâm Hà Nội gần 50 km, chúng ta sẽ đến được làng cổ Đường Lâm, nay thuộc Sơn Tây, Hà Nội, nơi sinh ra hai vị vua tài giỏi, Ngô Quyền và Phùng Hưng. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trải qua hàng ngàn năm lịch sử, làng cổ Đường Lâm vẫn giữ được nét đẹp của một làng quê Việt xưa cổ. Đến với làng cổ Đường Lâm, mình không chỉ thấy ấn tượng với tuổi đời của những ngôi nhà mà còn vô cùng thích thú khi được mắt thấy, tay sờ những bức tường đá ông nguyên bản, xù xì, có tuổi đời lên đến 300 năm, thật không thể tin được. Phạm Văn Minh, dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sống chậm lại một chút để thấy lòng thảnh thơi, yêu thương, trân trọng những gì mình đang có. Nhìn lại quá khứ để hướng đến tương lai. Một góc khác của Hà Nội vẫn thấp thoáng những cây đa bến nước, hiền hòa đến nao lòng với những con ngõ nhỏ quanh co, những bức tường đá ông trầm mặc một màu. Thời gian bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những nét son còn lại của một thời xưa cũ vẫn được lưu giữ tại nơi đây. Cùng anh tìm về phút giây bình yên của đôi ta để cảm xúc lắng lại. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bàn tay em khẽ đang lên mái tóc anh, ánh mắt chất chứa biết bao yêu thương, dịu dàng. Mai Châu, miền đất yêu thương nằm ở phía tây Hòa Bình, giáp với huyện Mộc Châu của Sơn La và huyện Quan Hóa của Thanh Hóa. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau vài giờ đi xe, Mai Châu xinh đẹp hiện ra trước mắt. Mai Châu có một màu xanh của cánh đồng lúa bát ngát, màu xanh của núi non hùng vĩ. Và Mai Châu còn giữ một màu xanh thanh xuân của mình. Nguyễn Văn Kim, cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hòa mình với thiên nhiên, tìm lại tình yêu với quê hương mà đôi lúc ta vô tình quên lãng. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nơi có đèo thung khe, nơi có phiên chợ tạm ven đường tấp nập của bà con người Mường, nơi có cánh đồng xanh màu lúa mới. Trước mặt, hai bên, sau lưng đều là những rặng núi sừng sững mây phủ sương mờ. Nắng nhẹ, gió hiu hiu, những bụi tre rì rào trong gió, nước róc rách qua những ống dẫn nước làm bằng thân tre bắc ngang qua suối. Ấy là những bình yên đến sau lòng của một vùng làng quê nơi miền Tây Bắc. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mai Châu còn là vùng đất của sự yêu thương bởi sự dễ mến của con người nơi đây, chân chất, thật thà và mến khách. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Quảng Bình, làng quê trù phú an nhiên. Nếu như Mai Châu quyến rũ với màu xanh của lúa mới thì Quảng Bình lại gây thương nhớ bởi dòng sông danh đậm nghĩa tình. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sông danh thơ mộng, gắn liền với biết bao câu chuyện tình yêu cảm động. Nhắc đến Quảng Bình, người ta còn nhắc đến biển Nhật Lệ trong xanh, một miền quê lệ thủy yên bình cùng những món ăn thấm đậm hương vị quê hương như cá bống kho tiêu, bánh đa xúc hến, bánh bèo. Một miền quê Việt Nam yên ả với những dòng sông êm đềm, những hàng tre rợp bóng trên đường làng, những nếp nhà cổ rêu phong xưa cũ.
Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Đối với mình, những chuyến đi, những cung đường đi qua, ngoài những cảnh đẹp thì những câu chuyện, những kỷ niệm đằng sau nó mới đáng giá bội phần. Và vùng núi Quảng Bình là một nơi như thế, an nhiên và dung dị, thật lạ lùng. Có những nơi bạn chỉ cần đến và ngắm nhìn bỗng lòng cảm thấy mát dịu và thật nhẹ như cách mẹ ru ngủ trong ngọn gió buổi chiều dưới hiên nhà xưa thời ấu thơ ngày ấy. Cát Lộc, Hàng Vũ. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nghệ An, cái nôi của nền văn hóa đường vô xứ nghệ, quanh quanh non xanh nước biếc như tranh họa đồ, là một tỉnh lớn nằm ở miền Trung nước ta với cảnh quan thiên nhiên đẹp như tranh vẽ. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nghệ An là quê hương của nhiều danh nhân lịch sử, nhà khoa học, nhà văn hóa nổi tiếng như Chủ tịch Hồ Chí Minh, Mai Hắc Đế, thi sĩ Hồ Xuân Hương. Đến với Nghệ An, em sẽ cảm nhận được hơi thở của nền văn hóa dân gian đặc sắc nơi đây với những điệu hò, hát phường vải, hát đò đưa, những lễ hội cổ truyền diễn ra trên sông nước như lễ hội cầu ngư, rước hến, đua thuyền, độc đáo, lay động lòng người. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Với Tú Võ, chuyến đi đến với Nghệ An không chỉ là đi thật xa để trải nghiệm, khám phá nét văn hóa dân tộc mà đó còn là hành trình trở về quê hương. Nếu bạn hỏi những tấm hình khi được in ở đâu, sao nó bình dị đến thế, nó đẹp đến thế, tôi muốn đến đó, thì tôi vô cùng tự hào mà nói rằng đó là Thanh Mai, Thanh Trương, Nghệ An, đó là đường về nhà, là quê hương của tôi. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có trùng khế ngọt, những cánh đồng thẳng cánh cò bay, là những buổi chiều trăng trâu, đá bóng, bắt cá giữa đồng. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có những con đường làng thân thuộc, những bờ đê, giếng nước, sân đình, những mái nhà tranh đơn sơ, những trụm rơm khô hay khói bếp buổi chiều tà, Tú chia sẻ. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phố cổ Hội An, vẻ đẹp thời gian ngưng động. Hội An nổi tiếng bởi vẻ đẹp kiến trúc truyền thống, hài hòa của những ngôi nhà, bức tường và cả những con đường ngập sắc đỏ của đèn lồng. Cùng với bao biến cố thăng trầm của lịch sử, phố cổ Hội An vẫn lưu giữ những nét đẹp xưa cổ trầm mặc rêu phong trong từng mái ngói, viên gạch, hàng cây, giếng nước, như chính nét bình dị trong tính cách, tâm hồn thuần hậu, chân chất của người dân địa phương. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những dãy nhà cổ quét màu vàng nghệ điểm xuyến bằng những chùm hoa giấy rực rỡ, những con hẻm chỉ vừa một người đi không ai biết gọi tên. Phố Hội vẫn bình yên soi bóng bên sông Hoài. Mặt dòng chảy thời gian không thể chấp nhận được tại sao lại có một thành phố. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đẹp và dễ thương từ con người đến cảnh vật, yêu lắm luôn. Ánh Nguyệt. Dạo bước chân qua từng con phố nhỏ xinh và yên bình ấy, ta không chỉ được thưởng thức những món ăn ngon mà còn thấy được một phần cuộc sống sinh hoạt hàng ngày của người dân phố Hội, một cuộc sống yên bình, giản dị. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nơi đây vẫn luôn mang một nét đẹp riêng trong từng góc phố, từng mái nhà và trên những con đường nhỏ. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đến đây cùng với anh để cảm nhận sự ấm áp trong từng món ăn, từ nụ cười thân thiện, gần gũi của người dân. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nắm tay nhau, cùng bước đi trên con phố nhỏ, em sẽ thấy như tìm lại được chính mình trong những ngày xưa cũ, những ký ức đẹp đẽ của tuổi thơ trên mảnh đất xa lạ và đầy thân thương này.